Hey, what's up và xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay lại với channel của mình. Thì khá là lâu rồi chưa gặp lại các bạn yêu dấu của kênh NTTV nha các bạn ơi. Thì ok, thì ngày hôm nay thì mình sẽ hạn chế làm về game nha các bạn ơi. Thì nói chung làm về game ảnh hưởng đến sức khỏe quá nên mình không làm về game nữa. Mình sẽ làm về các trò chơi và giải trí ăn uống cho các bạn xem. Và nói chung là nó cũng sẽ đổi chủ đề một tí, nên các bạn nhớ để lại cho mình một like và một subscribe để ủng hộ kênh của mình ngày càng phát triển nha các bạn ơi. Thì ok, và ngày hôm nay thì mình sẽ có một cái trò nó rất là hay, đó là trò chôn. Các bạn biết trò làm gì không? Thì nói chung là các bạn thấy là khi mà một người mà không nói chuyện với ai thì các bạn ví dụ như là có một người hỏi các bạn mà các bạn không trả lời, liệu các bạn có thấy tức không? Đó thì ok. Thì sẵn ngày hôm nay là mình sẽ có một màn chôn nó rất là hay. Đó thì mà mình thử không nói chuyện Phú chạy trâu xem thử là nó sẽ như thế nào nha các bạn. Xem thử là nó sẽ như thế nào nha các bạn. Kiểu như là cho dù nó đánh mình cũng không có la luôn, cho dù nó hỏi gì là mình cũng không có nói chuyện với nó luôn, để xem thử anh ta sẽ phản ứng như thế nào nha các bạn. Ok, các bạn hãy chờ đó xem clip của mình nha. Rồi. Gì đó? Sao mày chơi game biết cái Phú? Hả? Mày đi làm những cái việc mà nó có ích cho sức khỏe, có ích cho xã hội đi chứ mày ăn chơi game miết, mày ăn tối ngày mày chơi game miết Phú. Hả? Mai mốt là mình không có chơi game nữa đâu. Mai mốt mình sẽ làm về cái khác, mình không chơi game nữa đâu. Đu, ngay bị đặt mặc áo cờ của Việt Nam luôn, kiếp nhờ. Thế đi làm đội tuyển Việt Nam luôn à? Sao mày bật cái nick chú này làm gì? Thấy mẹ Phú làm gì có cái con đó đúng không? Trời ơi, mới vô là sương chết rồi. Phú, khuyên Phú bỏ game đi. Bỏ game. Phú, bỏ game làm lại từ đầu. Phú, nghe chú đi Phú. Phú, bỏ game làm lại từ đầu Phú à. Hả? Đi, nghe chú đi. Nè, nhìn chú này. Mặt chú uy tín không? Không. Bỏ game làm. Hả? Trời ơi, chơi sao mà đâu. Hả? Chơi sao? Chơi giải trí hả? Ngày mày ngồi 8 tiếng ở đây thì 8 tiếng. chứ sao nữa? Về con đi học. Mày ngồi 8 tiếng ở đây. Trời. Nghe chú đi Phú. Làm lại từ đầu đi Phú. Chơi. Làm lại từ đầu đi. Thiệt mà làm lại từ đầu đi, đừng chơi game nữa Phú à. Đây. Đi từ phải chơi hay bán hả? Chắc không? Chắc. Rồi đây, chơi hay bán được. Mày tu tâm dự tính đi chứ mày ăn tối ngày mày chơi game chứ vậy? Hả, mày chơi game này mày bật lên cái gì vậy? Cái gì? Ông có nói biết nhờ. Nói gì? Nói mình là sáng giờ nói biết. Đi. Thôi. Tu tâm dự tính. Lo tu tâm dự tính đưa đây nha. Mày ăn tối ngày mày chơi biết vậy? Nói gì? Chú nói là đúng cái bộ. Đây. Thì ok các bạn ơi, thì tình hình là nó vô nó xỉ vả mình, nó kêu mình nói nhiều quá các bạn ơi. Thật sự mình cũng đâu nói nhiều đâu, mình nói rất là ít, mình nói rất là khiêm tốn, mình nói rất là chậm rãi, nghe và chỉ hiểu mà nó kêu mình nói nhiều vậy á. Thì ok, bây giờ mình sẽ đi vô, mình không nói chuyện với nó luôn, để xem thử Phú trẻ trâu của ta nhìn được bao nhiêu lâu nha các bạn ơi. Thì xem phản ứng của nó sẽ như thế nào nha các bạn ơi. Ok, các bạn chờ đón xem clip nha. Hoàng đây. Đúng rồi, trời ơi, đúng rồi là trời ơi. Vậy? Mẹ lại. Vậy? Gì vậy? Gì vậy? Gì vậy? Nói gì vậy? Gì đó? Gì đó? Đó. Gì không biết. Rồi, ngáo à? Đậu xanh bị ngáo thật sự. Đùng. Bị không ạ? Cháu bị không ạ? Đó liệt cơ rồi đó. Bị không ạ? Bị sao trời? Ê, bị không ạ? Sao trời? Sao à, hiểu rồi. Chú ăn lên cơm gì á? Ui.
Gì vậy? Mệt ghê, không biết nữa, đi ra ngoài coi. Đó, đúng rồi, hay. Đó. Gì vậy? Gì vậy? Thôi để. Gì vậy? Sao vậy? Mày chứ đang chơi game mà. Sao rồi? Gì vậy? Mày chứ. Ý. Gì nữa? Cao đi rồi đó. Chơi nữa vậy? Chơi nữa. Xuống hay mượn nè. Chơi nữa. Mày bị khùng hay sao mà hay mình biết ta? Quả quả nhập ma hay sao vậy? Sao nữa đây? Nữa. Nữa, đang đi hay mượn. À! Vậy? Mẹ. Sao mày cười vậy? Vậy? Đúng không? Chạy, bị điên rồi. Ra đi. Biết rồi nói đi. Ăn gì bìm. Chịu mặt. À. Gì vậy? Chị mày ghê. Gì vậy? Em tóc nó ghê. Gì vậy? Vô. Đi. Nhà không yên, đi qua đây cũng không yên nữa. Yeah. Mẹ, mày ghê kìa. Yeah, đi nè. Mẹ chưa. Đi nữa. Cái gì à? Nhà không yên, qua đây không yên. Các bạn ơi, thì hồi nãy anh ta dùng xe luôn. Thực sự là mình buồn cười chịu không cái nổi luôn các bạn ơi. Nói chung anh ta chắc cũng ám ảnh lắm rồi các bạn ơi, bỏ quên cái điện thoại này luôn. Để ok, nói chung là cũng mắc cười đó. Ok, và hy vọng các bạn tiếp video clip này. Nếu các bạn thấy ý tưởng này hay, hãy cho mình một like và nút subscribe luôn. Ok, cảm ơn các bạn nhiều, hẹn gặp các bạn ở clip theo. Bye bye.